Yeah, chào các bạn, thì đây là video phá đảo tập 2. Thì lo cái kia là mình đã bị xuyên tường với tốc độ ánh sáng rất là nhiều, nên nó lắc tới nỗi bay map luôn. Hôm nay nè, nó đó cái chỗ này nè, nãy mình đi tốc độ ánh sáng té cái chết luôn. Mà quên cái búa bên kia phải không? Cái búa rồi đây, cái búa đây, hàng gì mỗi lần nó phá đảo là nó để luôn. Yeah, rồi ngã sắm mặt cái búa. Yeah, kèm được cái cốt wheel rồi, cốt wheel màu đỏ. Để vào luôn. Nhưng mà có kèm mà em mới có được. Mà Granny làm sao cho tàn hình và đứng yên chỗ. Mà Granny bị giam cầm ngay một chỗ trên. Đó, mà anh mở rồi. Gì đây? Cái gì đây? Yeah, Balocky. Lên. Lên. Rồi. Còn đứng đây nãy giờ. Hết hộp luôn. Đã mở hết mấy kia rồi. Ok, mở này nữa. Và dũng này nha. Này là cái gì? Balock code. Nhiều khi nó xuất hiện trong cái phần đỏ kia. Code đâu ta? Ở đây nè. Phải không? Ê, lộn đồ cầm tay. Cái này nãy lục rồi nhưng mà nó đóng lại nên chắc cũng không có gì mơ hết. Nhưng mà đồ cầm tay nó có thể giúp mình đấy. Khá căng thẳng đấy. Thôi đi lấy shotgun nào. Chỉnh đứng dậy. Đi lấy shotgun một bắn ở đâu rồi ạ? Nó vẫn có. Shotgun miễn phí. Nó bị Có gì không? Không. Thôi lấy shotgun. Ammo. Đất này xong rồi lên giết enemy. giết đi không có được đâu. Chắc sẽ cho Granny nằm tại chỗ. Rồi mình đoán chắc chắn là giết bả được. Rồi tắt cái tàn hình đi. Headshot. Ủa sao nó gắn nhiều đạn vậy? Headshot. Đâu tiếp theo là bắn rocket nè. Headshot. Ê, có chừng ba lên đó. Bật invisible lên. Bật tàn hình lên. Ok. Bật tàn hình lên rồi. Bắt rồi. Bắt hồi là ba đâu. Xuống bên ta kêu ba cho lui. Bỏ dưới đây. Trời không có à. Ủa gì ba đâu ta? Ý, hết hồn. Tiếp theo từ bắn rocket mà không thấy bắn rocket đâu. Đi thấy cái phòng trong tổng không? Em biết ở đâu á. Em biết nó để bắt đút có ở đâu á. What the khóa cửa rồi. Ngay đó. Rồi. Cái phòng ở dưới đất á. Em chỉ đi sao? Dạ. Trời sao ghét máy này quá vậy? Đi xuống đây rồi em chỉ bắt đút có ở đâu. Đi lội về.
không được xuống tầng hầm. Đi đi. Ở đó tiếng của tivi nhé mày. Đi đâu? Khùng. Và cái phòng kế bên cầu thang, cái phòng kế bên cầu thang á, đi xuống dưới. Im Đỉnh mà. đa khùng. Đi biết cái phòng ở chỗ cầu thang không? Im đi. Ở dần, đi qua phải. Đi ra trái này nè. Đi không biết tìm thì thôi. Xuống đây đúng không? Không, thấy cái phòng kia không? Chỉ đâu Đó, nọ. đó. Chỗ này nè. Không có đâu. Nhìn Có. lon nè. Nó giãn rồi. Chuẩn bị Nhiều khi nó giãn rồi. chuẩn bị lon nè. Lo. What the? Thấy chưa? Thôi dục đây luôn. Sắp phải tạm biệt căn nhà này rồi. Làm gì đấy được rồi. Thấy chưa? Hồi trước Không đi biết rồi. Rồi nó tiếng của TV nhé. Rồi tập cái này. Dục này đây. Rồi may được kia. Đó. Thôi thấy uổng rồi, thôi để ra đi. Giết Jenny cái nữa rồi đi về. Bắt đâu rồi? Bắt đâu ta? Ước gì Jenny có để tạm biệt bả buồn. Không có bả hết vui rồi. Chắc chắn là bả sẽ ở ngoài đây. Có không? Không có. Sao? Má shotgun nè. Bả đâu rồi? Sợ đi qua đây luôn rồi. Yeah, chắc bà chết rồi. Headshot hết mọi thứ. Xong đi về. Rồi, chuẩn bị tạm biệt căn nhà này. Headshot. Im. Được. Rồi. Cùng đi với cây shotgun. Thôi, thoát khỏi luôn nào. Yeah. Yeah, cuối cùng cũng đã khỏi được căn nhà này. Tắt hết mọi thứ nào. Quá đợi mất luôn dây ghép rồi. Bà kìa quá. Yeah, thoát được rồi. Thôi hết video rồi. Nếu các bạn hay thì nhớ bấm cho mình. Rồi, tạm biệt các bạn. Bye bye.